Bạn có bao giờ tự hỏi, Việt Nam thật sự đang đứng ở đâu trong cuộc đua 5 giờ toàn cầu? Câu trả lời có thể khiến bạn bất ngờ đấy. Nhiều người nói Việt Nam chạy sau, nhưng cũng có người bảo chúng ta đang là ẩn số đáng gờm trong công nghệ 5 giờ. Vậy sự thật nằm ở đâu? Hiện tại, Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc vẫn giữ các vị trí dẫn đầu thế giới về thương mại hóa 5 giờ, với hạ tầng cực kỳ rộng và ổn định. Nhưng cuộc đua 5 giờ không còn là chuyện ai dựng nhiều trạm phát sóng nhất, mà là ai làm chủ được công nghệ đứng đằng sau nó. Và đây là lúc Open RAN xuất hiện, một mô hình mới cho phép tách rời phần cứng và phần mềm, tạo ra sự linh hoạt mà trước đây các nhà mạng không bao giờ có được. Nó giống như việc biến cả hệ thống mạng thành một bộ Lego khổng lồ. Cần nâng cấp gì thì nâng cấp, không còn bị phụ thuộc vào một nhà cung cấp duy nhất. Vậy Việt Nam đang ở đâu? Về mức độ phủ sóng rộng rãi, chúng ta chưa nằm trong nhóm dẫn đầu, nhưng tốc độ phát triển thì không hề khiêm tốn. Việt Nam bắt đầu thương mại hóa muộn hơn một số nước, nhưng tốc độ tăng trưởng theo từng năm lại nhanh đến mức nhiều chuyên gia phải chú ý. Điểm đặc biệt nhất, Việt Nam không chỉ triển khai 5 giờ, mà còn tự nghiên cứu và sản xuất nhiều thiết bị 5 giờ chiến lược, điều rất ít quốc gia làm được. Từ phần cứng, phần mềm điều khiển cho đến thiết kế anten, Việt Nam đã làm chủ được nhiều phần quan trọng trong một trạm phát 5 giờ hiện đại. Rất ít quốc gia trên thế giới có khả năng tự phát triển thiết bị 5 giờ từ phòng nghiên cứu đến sản xuất hàng loạt như cách Việt Nam đang làm. Đặc biệt hơn, Việt Nam còn được xem là một trong những quốc gia đi tiên phong trong Open RAN mô hình, được dự đoán là tương lai của mạng di động. Lý do đầu tiên khiến Open RAN hấp dẫn chính là chi phí thấp hơn, giúp nhà mạng giảm phụ thuộc vào hệ thống khép kín đắt đỏ trước đây. Điểm mạnh thứ hai, các nhà mạng có thể kết hợp thiết bị của nhiều nhà sản xuất trong cùng một hệ thống, linh hoạt hơn rất nhiều so với mô hình truyền thống. Và lợi điểm thứ ba, Open RAN mở ra không gian sáng tạo khổng lồ, cho phép những quốc gia nhỏ nhưng nhanh nhạy có thể vươn lên mạnh mẽ. Trong thị trường viễn thông luôn phải tối ưu chi phí, Open RAN chính là lời giải giúp Việt Nam rút ngắn khoảng cách với các quốc gia có hạ tầng lớn hơn. Trong nhiều hội nghị công nghệ quốc tế, Việt Nam được nhắc đến như một điểm sáng mới nổi, không phải vì quy mô lớn, mà vì tốc độ đổi mới. Nhiều tờ báo quốc tế còn gọi Việt Nam là một trong những người tạo xu hướng 5 giờ mới. Điều này không phải tự nhiên mà có. Việt Nam không dẫn đầu về số lượng trạm 5 giờ, nhưng lại nổi bật ở khả năng sáng tạo công nghệ và tốc độ đổi mới cực nhanh. Chính khả năng tự nghiên cứu và cải tiến liên tục đã giúp Việt Nam ghi tên mình rất rõ trên bản đồ 5 giờ toàn cầu. Tuy nhiên, việc triển khai 5 giờ trên diện rộng vẫn còn là thách thức, đặc biệt tại những khu vực có mật độ dân cư thấp. Chi phí đầu tư cho hạ tầng 5 giờ vẫn rất lớn, khiến tốc độ mở rộng không thể diễn ra nhanh như mong muốn. Ở nhiều khu vực, tốc độ 5 giờ vẫn chưa đồng đều. Đây là bài toán cần thời gian để tối ưu và nâng cấp. Thêm vào đó, những ứng dụng nổi bật của 5 giờ trong đời sống vẫn chưa thật sự bùng nổ theo kỳ vọng ban đầu. Nhưng lợi thế mạnh nhất của Việt Nam chính là hệ sinh thái công nghệ nội địa đang phát triển rất nhanh và rất ổn định. Nhiều thành phần quan trọng như chipset 5 giờ, trạm phát và thậm chí là lõi mạng đều đang được làm chủ ngày một tốt hơn. Tốc độ phát triển này nhanh đến mức khiến không ít quốc gia phải bất ngờ với sự bứt phá của Việt Nam. Khả năng chủ động trong chuỗi cung ứng giúp Việt Nam tránh được nhiều rủi ro về thiếu linh kiện hay đứt gãy nguồn cung. Trong giai đoạn tiếp theo, mục tiêu lớn nhất là phổ cập 5 giờ vào nhà máy và khu công nghiệp, nơi cần tốc độ và độ trễ cực thấp. Cùng với đó là việc triển khai thành phố thông minh, nơi mọi thiết bị đều được kết nối thông qua hạ tầng 5 giờ ổn định. Xa hơn nữa, Việt Nam đang đặt mục tiêu trở thành quốc gia xuất khẩu công nghệ 5 giờ cho khu vực và cả thế giới. Và với tốc độ hiện tại, chúng ta hoàn toàn có cơ hội nâng vị thế lên tầm cao hơn trong chuỗi cung ứng công nghệ toàn cầu. Trong vài năm tới, Open RAN được dự đoán sẽ trở thành tiêu chuẩn mới của mạng di động toàn cầu. Và nếu giữ được tốc độ nghiên cứu như hiện nay, Việt Nam hoàn toàn có thể tham gia cuộc đua 6 giờ ngay từ sớm. Việt Nam đang hướng tới mục tiêu trở thành trung tâm công nghệ 5 giờ của khu vực trong giai đoạn 2025 đến 2030. Và tất cả những dữ liệu hiện tại đều cho thấy chúng ta đang đi đúng hướng và có vị thế rất đáng chú ý. Tóm lại, Việt Nam chưa dẫn đầu về quy mô 5 giờ, nhưng lại nổi bật về tốc độ đổi mới và khả năng sáng tạo, điều mà nhiều quốc gia lớn cũng phải chú ý. Open RAN, Make in Việt Nam và tinh thần tự làm chủ công nghệ đã giúp chúng ta có vị thế ngày càng rõ trên bản đồ 5 giờ toàn cầu. Nếu bạn muốn Chip phân tích sâu hơn về 5 giờ, Open RAN hay cả 6 giờ, hãy để lại bình luận, Chip luôn ở đây để giải thích công nghệ theo cách dễ hiểu nhất. Đừng quên like, đăng ký và bật chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Đây là Chip đội nón, giúp bạn hiểu công nghệ dễ dàng hơn mỗi ngày.